Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio. Tôi từng thề rằng sẽ không bao giờ lấy người mình không yêu, nhưng khi gia đình phá sản, tôi buộc phải cưới một kẻ điên từng sốt 42 độ và suýt đòi đập đầu chết vì tôi. Ai ngờ, người đàn ông mặc vest đính đá, miệng gọi tôi là vợ ơi, lại trở thành chân ái đời tôi. Anh từng ghét tôi đến mức thề độc sẽ không cưới, thế mà sau tai nạn mất trí nhớ, anh chỉ nhớ mỗi tôi là vợ anh. Tôi cứ ngỡ đây là cuộc liên hôn ép buộc, nào ngờ là định mệnh khiến tôi rơi vào vòng tay một con cún con tổng tài vừa ngốc, vừa si tình, vừa ngon. Gia tộc đứng trước nguy cơ phá sản. Tôi buộc phải liên hôn. Vừa mới được đưa đến nhà họ Tần. Bên trong đã vọng ra tiếng quát tháo. Tôi vừa mới nghe thấy. Với cái tư cách thế này, tôi lặng lẽ đẩy cửa bước vào. Chuẩn bị tâm lý bị từ hôn. Giây tiếp theo cậu thiếu gia đó đỏ bừng cả mặt. Hít một hơi lạnh nói tiểu thư Nghiêm không chỉ xinh đẹp, mà còn biết quan tâm người khác. Quả nhiên ánh mắt của cha tôi tốt thật. Con trai nghe theo mọi sự sắp xếp. Gia tộc tôi đứng trước nguy cơ phá sản. Tôi bị đưa đến nhà họ Tần trong đêm. Vậy mà còn chưa vào cửa, đã nghe bên trong vọng ra tiếng quát. Lão già này ông quản thật rộng. Có biết bây giờ là thời đại hôn nhân tự do không? Tôi mới 23 tuổi. Tôi sẽ không cưới một người phụ nữ xa lạ lớn tuổi hơn tôi. Cho dù con trai ông có bị xe tông bay khi ra đường, cũng không thể chấp nhận yêu cầu nực cười này. Ông nói gì cơ? Cô ta xinh đẹp. Sao ba cổ hũ vậy? Cô ta có đẹp, dáng chuẩn như hoa hậu cũng vô dụng. Người ngoài cửa kia là đúng không? Khi tôi đi ngang qua, nghe thấy anh ta hỏi người khác bố mẹ đâu rồi à? Cái tư cách thế này, cún còn không thèm cưới. Tôi sững người tại chỗ. Miệng anh ta nói hình như là tôi. Khi xuống xe, tôi bị chiếc xe đẩy của người bán rong hất bùn đầy người. Vừa định lên tiếng, ai ngờ người bán rong liền chửi tôi mù mắt. Không biết nhìn đường làm tôi nổi giận cãi lại ngay tại chỗ. Không có chút tư cách nào. Tôi liền đáp lại một câu bố mẹ ông mới chết ấy. Lúc đó Tần Khoát có vừa đi ngang sau lưng tôi không? Nếu có thì tai anh ta thật bị điếc rồi. Chỉ nghe thấy tôi chửi mà không nghe người ta chửi tôi. Trong nhà càng lúc càng ồn ào. Văng vẳng cả tiếng đồ đạc bị đập. Tôi tuyệt vọng nhắm mắt lại. Cuộc hôn nhân này e là không thành. Nghe nói lão gia nhà họ Tần sinh con muộn. Cương triều Tần Khoát như kim cương vũ trụ. Bình thường ra ngoài đều nhìn người bằng lỗ mũi. Huống hồ chuyện lớn như liên hôn này. Cho dù ông ấy có thích tôi đến đâu, cũng không thể bằng con ruột. Tôi thở dài thôi vậy. Nghĩ đến thể diện, ít nhất cũng phải chào hỏi lão gia một tiếng. Đã đến rồi. Chẳng bằng hôm nay nói rõ một lần luôn. Tôi để hành lý ngoài cửa. Chỉnh trang một lúc rồi đẩy cửa bước vào. Cái lão già chết tiệt kia. Nếu ép tôi nữa tôi sẽ đập đầu chết đó. Tần Khoát ngẩng đầu nhìn tường. Có khi thế kiểu gì cũng đập chết mình. Tôi rụt rè đưa tay ra. Anh không cần đập chết mình đâu. Chúng ta hủy hôn là được rồi. Lỡ mà anh chết thật, tôi lại phải gánh một mạng người. Nghĩ tới đây, da đầu tôi tê dần. Cơ thể giật nảy lên một cái. Trong phòng hai ánh mắt đồng loạt nhìn tôi. Nghiêm Nhiễm sao con đến sớm thế? Ông cụ nhà họ Tần ngạc nhiên. Nhìn đứa con đang phát rồ bên cạnh mà muốn nói lại thôi. Nghiêm Nhiễm con cũng thấy rồi đó. Chuyện liên hôn là cha con với ba con đã bàn xong rồi. Nhưng mà, vừa nói đến đây, bên kia Tần Khoát đột nhiên ngã xuống đất. Rồi chống nửa người dậy đập đầu vào tường. Ánh mắt nhìn thẳng về phía tôi. Tiểu thư Nghiêm chê cười rồi. Mỗi khi tôi bị đau đầu sẽ đập đầu vào tường để giảm đau. Nhưng cơ thể hoàn toàn không có bệnh gì. Nếu cô không tin chúng ta có thể đi kiểm tra tiền hôn nhân. Cha anh ta. Tôi đoán là ở nhà mình nên quá thoải mái. Không thấy xấu hổ chút nào. Tự mình đứng dậy từ dưới đất. Quay lại nở nụ cười đúng mực. Tiểu thư đã tới rồi. Tối qua ngủ có ngon không? Có cần nghỉ tạm ở nhà tôi không? Tôi, hình như vừa nghe thấy tiểu thư Nghiêm ngoài cửa quan tâm người ta. Tiểu thư Nghiêm thật xinh đẹp lại còn tốt bụng. Cha nói có đúng không? Cha anh ta nếu không phải vừa rồi đứng ngoài cửa. Nghe thấy anh ta nói gì? Suýt nữa bị vẻ ngoài đẹp đẽ này lừa gạt. Tôi ngẩng đầu nhìn anh ta. Không hổ là cậu thiếu gia ngậm thìa kim cương lớn lên. Dáng người cao lớn vạm vỡ. Vậy mà lại có đôi mắt cún con. Làm khí chất lạnh lùng sắc bén. Thêm mấy phần ngốc nghếch đáng yêu. Tần Khoát đối diện ánh mắt tôi. Mặt lập tức đỏ bừng. Lúng túng rời ánh nhìn. Câu nói này của anh ta làm tôi bất giác nhớ đến lời anh ta nói lúc nãy. Nói tôi không có tư cách. Lỡ đâu thân phận bây giờ của tôi chỉ là phép lịch sự của anh ta. Vậy thì hủy hôn cũng không phải không có đường lui. Nhưng nếu anh ta đi loan tin trong giới, nói tôi không có tư cách, thì thật sự làm hỏng thanh danh của tôi. Chặt đứt đường lui của tôi.
Nghĩ đến sản nghiệp gia tộc đang ngàn cân treo sợi tóc, tôi không nhịn được khẽ lên tiếng giải thích. Là người bán rong kia mắng tôi trước. Không khí khựng lại. Anh ta bỗng cuống lên, tôi không nói cô xấu đâu. Tiểu thư Nghiêm, cô hiểu lầm rồi. Anh ta gãi đầu nhìn về phía lão gia nhà họ Tần. Ánh mắt bừng sáng. Rồi lại quay sang tôi nở nụ cười toe toét. Tôi biết tiểu thư Nghiêm là đang quan tâm người khác. Ở nhà tôi cũng hay quan tâm cha tôi như vậy. Tôi khẽ cong môi. Không dám lên tiếng. Giây tiếp theo trên mặt Tần Khoát xuất hiện dấu tay đỏ rực. Lão gia nhà họ Tần tức đến phát điên. Thằng khốn làm mất mặt ông ta trước mặt người ngoài. Mặt Tần Khoát có chút khó coi. Như thể vừa bị tát tỉnh ra. Ánh mắt anh ta nhìn tôi bỗng trở nên xa cách. Tần Khoát nuốt nước bọt. Ngẩng cằm nói, vừa rồi tôi nói mớ thôi chưa tỉnh. Cô đừng coi là thật nhé. Giây tiếp theo trên mặt lại thêm một dấu tay. Tôi không giận thằng khốn này. Làm sao lại sinh ra nhiều thằng khốn thế? Lão gia nhà họ Tần trợn trắng mắt. Hiện trường loạn như chợ vỡ. Tôi khẽ giơ tay ý bảo. Hay là hủy hôn đi. Cảm thấy cậu thiếu gia này đầu óc có chút vấn đề. Quả nhiên đúng như dự đoán. Tần Khoát vừa bảo tài xế đưa tôi về. Buổi chiều đã vội vội vàng vàng. Xách bao lớn bao nhỏ tới nhà tôi. Thiếu gia, tôi miễn cưỡng đến nhà cô một chuyến không sao chứ? Nhìn người trước mặt mặc vest đen đính đá. Tạo hình chỉnh chu như công được xòe đuôi, ha ha. Mà gọi là miễn cưỡng. Tôi hơi choáng. Nhưng đành thuận theo lời anh ta nói, không sao cả. Anh muốn mặc sao thì mặc. Tần Khoát đắc ý cười. Mặt cứng đơ buông một câu có đồ rơi trong xe. Bảo tôi vào trước đợi anh ta. Đợi anh ta vào. Em gái bên cạnh liền nhào vào lòng tôi. Khóc lớn kêu ngoài kia có thanh long thành tinh. Tôi ngẩng đầu nhìn tình hình. Chiếc vest đen đính đá. Không biết từ khi nào. Đã đổi thành một bộ vest hồng cánh sen đính đá. Sáng Kuni đến lóa mắt. Vậy mà người này vẫn thản nhiên. Ngẩng đầu kiêu ngạo, cái kia quá nghiêm túc rồi. Cái này miễn cưỡng hơn một chút. Lúc ăn cơm, mẹ tôi ra hiệu bằng mắt bảo tôi gắp đồ ăn cho Tần Khoát. Vừa gắp con tôm cho anh ta. Giây tiếp theo, con tôm cả vỏ cả râu bị anh ta nhét vào miệng. Vừa nói vừa nhồm nhòm. Vì là nhà vợ sắp cưới. Vậy tôi miễn cưỡng ăn chút đi. Vỏ tôm cũng bị anh ta nhai luôn. Chưa bao lâu vai tôi bị thúc một cái. Dục dã mà còn hơi mơ hồ. Cô có thể gắp thêm cho con ít đồ ăn không? Tôi cảm thấy đồ nhà cô ngon hơn ấy. Không hiểu nhưng vẫn làm theo. Tôi gắp đồ ăn anh ta ăn mà không nhả vỏ. Tôi rót nước, anh ta bưng bát lên uống. Miễn cưỡng một chút. Lại miễn cưỡng thêm chút nữa. Tôi lại miễn cưỡng thêm lần nữa vậy. Không biết đã rót bao nhiêu ly nước cho anh ta. Em gái bên cạnh cuối cùng cũng vượt qua nỗi sợ thanh long. Chậm chậm dịch lại gần tôi. Cẩn thận chìa ngón út ra. Chỉ vào người trong mắt là quả thanh long. Đôi mắt to tròn lấp lánh. Vẻ mặt trong veo. Chị ơi, đó có phải là châu nước không? Châu nước chính hiệu, động tác nhận bát cũng chậm lại. Không biết có phải tôi ảo giác không? Giọng Tần Khoát có chút nghẹn ngào. Tôi đi vệ sinh chút. Chưa bao lâu, em gái đang chơi một mình lại lén chạy về. Chỉ vào hướng nhà vệ sinh. Chị ơi, hình như có con trâu nước đang khóc như mèo. Đối tượng liên hôn này, hình như lúc nhỏ từng bị sốt cao. Mỗi hành động đều khiến người ta khó đoán. Miễn cưỡng thật. Buổi chiều cuối cùng cũng tiễn được anh ta đi. Vừa ra tới cửa, Tần Khoát bỗng như nhớ ra gì đó quay phát lại. Tiểu thư Nghiêm, tôi quên giới thiệu bản thân rồi. Anh ta còn cần giới thiệu sao? Nhà họ Tần là danh môn vọng tộc. Tôi bây giờ là 1213. Anh lại quên rồi, nhưng anh biết. Anh lớn hơn em nhiều nhiều lắm. Một phương pháp tính tuổi thần kỳ. Tôi không nhịn được bật cười. Tần Khoát lại bỗng nhìn có vẻ hơi lo lắng. Chợt nhớ ra. Sáng nay còn chưa vào nhà anh ta. Anh ta hình như từng nói. Không cưới người lớn tuổi hơn. Không ngờ còn giải thích vòng vo. Mặt tôi bỗng nóng lên. Tim cũng bất giác lỡ một nhịp. Nhưng ông trời hình như không cho anh ta cơ hội giải thích. Không biết có phải vì lúc trước anh ta thề thốt không chịu cưới tôi. Lời thề quá xấu. Đến ngày cưới, trên đường miễn cưỡng đi đón tôi, Tần Khoát thật sự bị xe tông bay. Xe cưới lập tức thành xe cứu thương. Lao thẳng đến bệnh viện. Tin tốt là không chết. Tin xấu là hình như đầu bị đập. Ngoài vài chỗ gãy xương nhẹ. Bác sĩ nói, nghiêm trọng hơn là có máu tụ trong não. Có thể gây mất trí nhớ tạm thời. Trái tim vừa hạ xuống lại lập tức treo lên. Vô thức siết chặt váy bẩn. Anh ta đã công bố chuyện liên hôn. Lỡ cậu thiếu gia này đột nhiên tỉnh lại, lại lật kèo hối hận. Chẳng phải tôi sẽ mất hết mặt mũi sao? Ban đầu hủy hôn ít ra còn có đường lui. Bây giờ đến bước này rồi. Nếu bị từ hôn, liệu còn có lựa chọn khác nữa không?
Tôi từ nhỏ đã nhu nhược. Bố mẹ tôi cũng nhu nhược. So với nhu nhược, gia tộc phá sản trở thành tay trắng càng đáng sợ hơn. Chủ động đề xuất liên hôn với nhà họ Tần. Gần như dùng hết dũng khí của cả nhà 4 người. Trước đó từng dự tiệc, đã gặp lão gia nhà họ Tần vài lần. Ông ấy cảm thấy tôi là hậu bối và diễn viên, nên mới quyết định chuyện hôn nhân này. Nhưng còn Tần Khoát thì sao? Ngoài giới đồn anh ta là nhị thiếu gia giàu có bậc nhất. Nghĩ gì làm nấy. Cả ngày lêu lổng không nghiêm chỉnh. Lại nhớ đến lần trước đến nhà anh ta. Anh ta nằm trên đất lấy đầu đập tường. Uy hiếp bố mình. Đúng là không ra dáng gì. Tôi vừa nghĩ miên man. Không để ý Tần Khoát trên giường. Hàng mi chợt run lên. Đám người phía sau lập tức vây lại. Tần Khoát từ từ mở mắt. Ánh nhìn lướt qua xung quanh. Tim tôi lập tức nhảy lên tận cổ họng. Ngày đại hỉ lại gặp tai nạn. Không biết là người xui xẻo, hay là trong đám người bỗng vang lên một giọng the thé. Tôi nhìn theo tiếng. Là khách bên nhà họ Tần. Thấy có chút quen mặt. Nghĩ lại hình như bố mẹ tôi từng nói. Nhà họ và nhà họ Tần vốn có giao tình. Dù sau lưng chê Tần Khoát tính tình bất kham. Không phải lựa chọn lý tưởng làm con rể. Nhưng giới hào môn coi trọng lợi ích. Vừa coi thường Tần Khoát. Lại vừa trông cậy vào thân phận nhà họ Tần. Cứ tưởng sớm muộn gì cũng bám được vào danh môn này. Không ngờ lại có kẻ. Gặp Tần Khoát lúc xa cờ. Lại đúng vào hôn lễ của tôi và anh ta. Tự nhiên lại muốn chen chân vào. Nhà họ Tần liên hôn với nhà nào chẳng được. Nhà họ Nghiêm sắp phá sản rồi. Giờ đưa con gái đến liên hôn. Trong lòng mày không có chút tính toán nào sao? Mày tự ngẫm lại đi. Trên đường rước dâu lại gặp tai nạn. Mày không thấy đó là điểm báo gì à? Tiểu Tần, bác nhìn mày lớn lên. Chẳng lẽ cố ý lừa mày sao? Tần Khoát nhíu mày. Như đang suy nghĩ điều gì. Tôi cảm thấy oan uổng. Muốn mở miệng phản bác. Rõ ràng là anh ta tự mình thề độc. Sao lại đổ hết lên đầu tôi? Đúng lúc đó bên giường vang lên tiếng thịch. Tôi ngẩng đầu nhìn. Tần Khoát nhìn tôi với vẻ mặt kinh hoàng. Ngón tay đưa ra cũng run rẩy. Cô nói người kết hôn với tôi hôm nay là cô ấy hả? Giây sau anh ta bật ngồi dậy. Trong mắt lóe lên 3 phần kinh ngạc 7 phần vui sướng. Rồi ngửa mặt cười to, may mà không đâm chết tôi. Thì ra cô ấy là vợ tôi. Gào xong vẫn chưa tin. Túm lấy tay tôi áp lên mặt mình. Ngẩng đầu lên đòi tôi tát một cái. Để xem thật sự là vợ tôi không. Tôi khẽ vỗ lên mặt anh ta một cái. Ánh mắt Tần Khoát lập tức trở nên mơ màng. Không hổ là vợ tôi. Lòng bàn tay cũng thơm thơm. Tôi vội rút tay lại. Tên ngốc này trông như sắp liếm tay tôi đến nơi. Anh ta nằm viện 2 tháng. Về nhà họ Tần rồi. Tôi vẫn thấy nghi ngờ. Lén lút ngẩng đầu nhìn anh ta. Vừa ngẩng đầu đã chạm ngay gương mặt si tình đó. Vừa nhìn sang đã cười hề hề. Cũng không biết đang cười cái gì. Làm mặt tôi đỏ ửng. Hồi còn trong viện xác nhận tôi là vợ anh ta xong. Liền lao sang chỗ vị khách lắm chuyện kia. Một trận mắng không phân biệt đối tượng. Hiện trường lập tức im bặt. Chỉ nghe thấy có người ra về thì thầm. Nói tôi chỉ được cái mặt đẹp. Tần Khoát chắc bị tôi bỏ bùa rồi. Liên hôn thì dứt khoát đồng ý. Sa sút rồi lại bá đạo bảo vệ vợ. Đến bố ruột cũng quên mất. Chỉ nhớ đến tôi thật sự là thích tôi đến vậy sao? Chưa kịp nghĩ sâu. Tay áo bị kéo nhẹ. Tần Khoát nhe răng gọi vợ ơi. Chắc đầu anh ta lại đau chưa khỏi. Tôi hơi lo lắng sao vậy? Đầu lại đau à? Tần Khoát lắc đầu, anh muốn tắm. Cảm thấy người hôi quá. Tôi nhìn cánh tay bị gãy của anh ta. Vừa định đi gọi quản gia giúp đỡ. Giây tiếp theo bàn tay ở ống tay áo siết lại. Nắm lấy cổ tay tôi. Ánh mắt tràn đầy khẩn cầu. Muốn vợ tắm giúp. Tôi vừa định từ chối. Lại nhìn thấy. Vết sẹo chưa lành trên chân mày anh ta. Huống hồ tôi và Tần Khoát là vợ chồng hợp pháp. Giúp chồng bị thương tắm một cái cũng đâu có gì. Lòng mềm nhũn chẳng mềm tí nào. Từ phòng tắm bước ra. Mặt tôi còn đỏ hơn mặt anh ta sau khi tắm xong. Tay cũng nóng đến kỳ lạ. Vậy mà tên ngốc này còn lon ton chạy theo sau hỏi. Vợ ơi, anh có phải rất ngầu không? Anh nằm viện chán quá. Đọc mấy bài của hội công chúng. Trên đó nói với người mình thích. Phải dũng cảm thể hiện bản thân. Chồng em không phải đồ nhát gan. Dũng cảm thể hiện thì thể hiện quá đà. Đầu tiên là lột sạch quần áo. Thấy tôi không mở mắt. Còn đưa tay vạch mắt tôi ra. Túm lấy tay kia của tôi. Từ khuôn mặt tuấn tú bắt đầu cho sờ. Nằm viện 2 tháng không tập luyện nên nhỏ đi rồi. Dưới lòng bàn tay là trái tim đập rộn ràng của anh ta. Và cơ bụng rắn chắc đầy đặn. Miệng thì nói nhỏ. Nhưng giọng toàn là tự hào. Còn điên cuồng tạo dáng. Cơ bụng đường nét rõ ràng kéo dài xuống dưới.
cho đến khi eo bị vật gì đó chọc vào. Tần Khoát đang khoe dáng bỗng ôm chặt lấy eo. Tai đỏ ửng, không kiểm soát được. Không chỉ là không kiểm soát, mà là như đang đạp ga lao trên cao tốc. Tôi mắt không nhìn ngang suốt buổi sáng. Kỳ cọ cho anh ta đến mức tay cũng mỏi nhừ. Vợ ơi, em vẫn chưa trả lời anh có ngầu không? Tần Khoát. Ra dáng không đạt được câu trả lời thỏa đáng sẽ không chịu yên. Cái mặt to dí thẳng vào ngực tôi. Mặt tôi nóng ran. Nói thật là rất hài lòng. Trước đây vì không thích xã giao lại nhút nhát. Những buổi tiệc thương mại gần như tránh được thì tránh. Thật sự phải đi thì cũng chỉ cười cười sau lưng bố tôi. Rồi lén ra ngoài ăn bánh kem. Tôi từng gặp Tần Khoát trong vườn sau một buổi tiệc thương mại. Tôi như thường lệ lén ăn bánh ngọt. Không xa có người đi tới. Người bên cạnh cũng đang lén ăn bánh như tôi. Tự nhiên huých khuỷu tay vào tôi. Chỉ về phía đó và bịt miệng. Người ở giữa. Có phải là Độc Đinh mà lão gia nhà họ Tần cưng như ngọc không? Hôm nay ăn mặc cũng ra dáng người đàng hoàng. Tôi ngẩng đầu nhìn. Trong đám người ở giữa thật sự cu ni lóa. Không chỉ là gương mặt đó, mà còn là bộ vest đính kim cương trên người anh ta. Cởi 2 nút thôi cũng đủ đem bán được kha khá. Bị lóa mắt nên nhìn thêm vài lần. Không để ý người bên cạnh đang nói là Tần Khoát. Hôm nay mặc đồ ra dáng người đàng hoàng là ý gì? Cho đến lần sau, tôi nhìn thấy anh ta mặc bộ đồ hoạt hình quang dài. Chưa hết còn có cả đồ Tôn Ngộ Không, đồ Nê Gia, đồ Hoàng đế. Còn có một bộ màu xám vừa xấu vừa kỳ cục. Không biết gọi là bộ gì. Bó chặt chỗ ấy căng phồng lên. Tần Khoát ngoài thẩm mỹ có vấn đề, thì vóc dáng đúng là cực kỳ nóng bỏng. Về sau không gặp anh ta tôi cũng chẳng muốn ra ngoài. Cho đến khi liên hôn lại thành vợ anh ta. Tần Khoát tuy đầu óc không mấy thông minh, nhưng những mặt khác tôi thật sự rất hài lòng. Đặc biệt là phản xạ có điều kiện. Tôi liếc xuống dưới. Ánh mắt lập tức bị Tần Khoát bắt được. Giây tiếp theo, cảm giác nóng rát quen thuộc ở sườn lại áp đến. Tim tôi đập dồn dập. Tôi không từ chối. Phải nói thật, không hổ là người tôi từng ngắm kỹ. Tuyệt đỉnh đến mức tôi không chịu nổi. Lôi cả lời anh ta từng nói ra. Anh nói xem, anh là miễn cưỡng cưới tôi. Tôi kéo mạnh đầu anh ta lên. Khóe môi Tần Khoát còn vương nước nhìn tôi. Mặt mơ màng. Đây đã là lần thứ 6 trong đêm nay. Cứ tiếp thế này trời sẽ sáng mất. Chúng ta là liên hôn. Anh luôn nói là miễn cưỡng cưới tôi. Tôi run rẩy đè tay anh đang định lần sang lần thứ 7. Eo bắt đầu đau. Miễn cưỡng hiểu chưa? Làm nhảm gì thế? Hôn hôn hôn. Cái còn lại em giấu đâu rồi? Tần Khoát phản tay giữ lấy tay tôi. Ép thẳng lên đỉnh đầu. Nụ hôn nóng bỏng rơi xuống. Đánh tan những lời tôi còn chưa kịp nói. Tôi luôn muốn biết vì sao anh ta lại thích tôi đến vậy. Cảm giác không chỉ vì gương mặt. Nhưng mỗi lần hỏi, Tần Khoát lại quay sang nhìn tôi nghiêm túc. Nhìn rồi nhìn. Đôi mắt cún con lại trở nên mơ màng. Lại nhào lên đòi hôn. Hôn rồi lại không thể dừng. Mới kết hôn 2 tháng. Phòng bếp ghế sofa. Cửa sổ sát đất phòng ngủ chỗ nào cũng làm qua. Bình thường không phải là ôm tôi từ phía trước cắn, thì cũng là từ phía sau ôm tôi cắn. Lửa gần rơm lâu ngày cũng bén là có thật. Tần Khoát, tuy suốt ngày như đầu óc thiếu dây, nhưng tinh thần phục vụ thì khỏi chê. Đủ mọi kiểu nhập vai. Quan sát biểu cảm tôi cực kỳ tỉ mỉ, để điều chỉnh cho phù hợp. Kỹ thuật cao siêu đến mức tôi cũng bị kéo thành không biết xấu hổ. Cho đến một đêm nọ, Tần Khoát đang cắm đầu vào người tôi bỗng khựng lại. Ánh mắt đột nhiên tỉnh táo. Nhìn thân thể trần truồng của tôi. Rồi nhìn lại chính mình cũng không mảnh vải. Ôm đầu hét lớn, em chiếm được anh rồi. Anh không còn là trai tân nữa. Vậy em còn yêu anh không? Tôi sững người không hiểu đây là màn kịch gì. Chồng cổ hủ à? Thế tôi là vai gì? Vợ bỏ chồng sau đêm đầu ư? Hôm nay cũng đâu có chơi nhập vai. Chưa kịp lên tiếng, Tần Khoát đã bật dậy nhảy xuống giường. Miệng lẩm bẩm xong đời rồi xong đời rồi. Cầm điện thoại bên cạnh lao thẳng ra ngoài. Đến sáng hôm sau trước bàn ăn, Tần Khoát lại bắt đầu kiểu miễn cưỡng ấy. Tôi lập tức hiểu anh ta đã khôi phục ký ức. Tim thắt lại nhưng lại nhớ ra. Dù là trước hay sau khi mất trí, anh ta đều thích tôi. Thở phào nhẹ nhõm, tự nhiên gắp đồ ăn cho anh ta. Tần Khoát lại quay về kiểu ăn tôm không bỏ vỏ. Uống nước dùng bát. Còn thích trộm trộm lén lén cầm điện thoại. Không biết đang nhắn tin với ai. Mấy cái đó không quan trọng. Đáng sợ là anh ta không chủ động nữa. Sao có thể như thế? Trước kia ngày đêm dụ dỗ phục vụ tôi, giờ lại nói dừng là dừng. Bực mình tôi bấu mạnh eo anh ta một cái. Người đàn ông bên cạnh đang nhắm mắt giả vờ ngủ mở tay ra, kéo tôi vào lòng. Có thể miễn cưỡng cho em ôm một cái.
Tôi bị ôm rồi không nói gì. Anh ta lại chu môi ghé sát mặt tôi. Miễn cưỡng hôn hôn cũng được. Tôi bị hôn rồi quần áo cũng cởi ra. Ai thèm chơi mấy trò nước lọc nhạt nhẽo này. Mí mắt tôi giật mạnh. Siết chặt nắm tay thầm đếm 321. Chống lưng nhảy sang ngang. Chạm phải cái gì đó cứng đơ không thể tin nổi. Tôi cúi xuống nhìn. Xương thế này rồi. Anh ta còn miễn cưỡng cái quái gì nữa. Tôi không nhịn được nữa, anh hồi nhỏ có bị sốt cao đúng không? Tần Khoát mặt đỏ ửng bị làm đến đỏ bừng cả mặt. Sao em biết? Rồi bỗng cười hì hì, anh sốt tới 42 độ mà không chết. Ngầu chưa, đúng là sốt thật. Chẳng trách thân hình ngon thế lại có cái đầu cún. Cứ định cưỡng ép. Một lần nọ, điện thoại bên gối Tần Khoát bỗng rung lên. Giây tiếp theo tôi bị anh ta hất ra. Tần Khoát dạo này hơi làu bàu. Tôi âm thầm quan sát khá lâu. Xác định thủ phạm chính là một liên hệ trong điện thoại. Một lần ban đêm thức dậy, nghe thấy anh ta lén gọi điện ngoài ban công. Gọi đầu dây bên kia là Quân Sư. Tôi với anh ta đã kết hôn. Chuyện nên làm cũng làm rồi. Còn tìm Quân Sư làm gì nữa? Tôi nhón chân lặng lẽ men đến gần ban công. Chỉ nghe thấy Tần Khoát nói dõng dạc. Đàn ông không tự trọng thì như củ cải thối. Phụ nữ một khi chiếm được đàn ông thì sẽ mất hứng thú. Tần Khoát bỗng nghẹn giọng. Nhỏ giọng hỏi lại. Giờ đã bị chiếm rồi thì làm sao đây? Thứ đó có thể cắt đi rồi mọc lại không? Đầu dây bên kia nói gì đó. Anh ta lại tự mình lẩm bẩm. Líu díu một tràng dài qua điện thoại. Đối phương hài lòng nói biểu hiện không tệ. Tiếp tục cố gắng. Tần Khoát mặt mũi kiên định chỉ nghe Quân Sư chỉ dạy. Nhưng tôi chẳng phải là vợ anh ta sao? Anh ta tự trọng là để cho ai xem? Nghĩ tới nghĩ lui đầy đầu nghi hoặc. Tôi bỏ thuốc ngủ vào nước của Tần Khoát. Anh ta ngủ rất ngon lành. Tôi lén lấy điện thoại anh ta. Mở khóa vân tay rồi vào WeChat. Vừa nhìn đã thấy ngay tên Quân Sư mà anh ta hay nhắc. Tần Khoát, mẹ kiếp sao tôi lại xóa cậu đi? Quân Sư, cậu mất trí rồi thì thành cún con của vợ mình. Tần Khoát, làm cún con của cô ấy cũng không tệ. Toàn thân cô ấy đều thơm. Lúc dùng bàn tay thơm thơm cào cằm tôi thật sự sướng chết đi được. Quân Sư, số phận của cún là bị bỏ rơi. Tôi là ví dụ sống sờ sờ ngay trước mặt cậu. Cậu vẫn chưa hiểu sao? Tần Khoát, thế tôi phải làm sao? Quân Sư, làm theo lời tôi nói. Đừng quá nhiệt tình với vợ. Tần Khoát, hôm nay tôi cũng cố giữ khoảng cách với vợ. Không bị mê hoặc. Quân Sư, làm tốt lắm. Like, share và subscribe nào. Tần Khoát, hôm nay tôi không nhịn nổi. Lén lấy váy ngủ ren của vợ giải quyết. Quân Sư, không bị phát hiện chứ? Tần Khoát, không đâu. Tôi làm việc rất kín đáo. Tần Khoát, Quân Sư, tôi còn phải kiên trì bao lâu nữa? Vợ thơm quá. Muốn quỳ xuống sủa gâu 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 luôn mà. Quân Sư, cô ấy từng nói yêu cậu chưa? Từng nói cậu dễ thương chưa? Từng chủ động hôn cậu chưa? Tần Khoát, chưa từng. Quân Sư, vậy thì tiếp tục kiên trì. Khẩu hiệu của chúng ta là gì? Tần Khoát, kết cục của cún là bị vứt bỏ. Chúng ta là đàn ông nhỏ bé. Tuyệt đối không được trở thành món đồ chơi của đàn bà lớn. Tôi nói chứ. Dạo này sao mấy bộ đồ của tôi cứ biến mất? Thì ra đều bị Tần Khoát lấy để giải quyết bằng tay. Anh ta thì giải quyết được. Còn tôi thì chỉ biết nhịn. Nghĩ tới việc Tần Khoát, công cụ cực kỳ hữu dụng như vậy, lại bị Quân Sư dắt mũi như cún. Trong lòng tôi bùng lên một cơn tức giận vô danh. Bình tĩnh lại. Tôi gửi tin nhắn cho gã Quân Sư kia. Tôi muốn xem tên Quân Sư này bị phụ nữ tổn thương đến mức nào mà nói ra được mấy lời như thế. Gì cơ, bạn gái cũ và bạn trai mới vào khách sạn, còn gọi cậu đến đưa bờ cờ sờ. Mà còn không chỉ một lần. Tôi há hốc mồm kinh ngạc. Người bên kia mặt trầm xuống. Nhỏ giọng đầy uất ức hỏi chuyện đó vẻ vang lắm à? Tôi đáp, sao lại không vẻ vang? Đưa rồi mới không vẻ vang. Không đưa thì có gì không vẻ vang. Khoan đã, cậu đưa thật à? Tôi hạ giọng. Người đàn ông kia im lặng. Tôi cũng im lặng. Ban đầu chỉ định xem là kẻ nào muốn phá hoại tình cảm giữa tôi và Tần Khoát, kết quả lại vô tình hóng được chuyện. Khóe miệng suýt cong lên. Chợt nhớ ra đây là anh em từ nhỏ của Tần Khoát. Lập tức ngậm miệng. Hắn ta được rồi lại không trân trọng. Chưa được thì gọi tôi là vợ yêu, ông xã suốt. Nói muốn đeo xích cún cho tôi. Tôi đeo rồi anh ta lại bảo muốn tôi gọi là mẹ ơi. Tôi cũng gọi rồi, nói muốn thật nhiều tiền. Tôi đã đưa anh ta hết cả thẻ ngân hàng. Tại sao vẫn chia tay với tôi? Người đàn ông mắt đỏ hoe. Từng chữ chất vấn. Tôi thấy hơi thương. Không chừng ngay từ đầu hắn ta đã coi cậu là cún. Cậu im đi, tôi tình nguyện làm cún là chuyện của tôi. Không liên quan đến hắn. Tần Khoát là huynh đệ tốt nhất của tôi.
Tôi từng bị tổn thương. Không thể để cậu ấy cũng bị tổn thương. Ồ, nghĩa khí ghê ha. Tại sao anh ấy không yêu tôi? Hu hu hu. Hắn ôm đầu khóc giống. Không hổ là huynh đệ thân thiết của Tần Khoát. Khóc như hai con trâu nước. Tôi nhìn hắn vừa ôm đầu vừa che cổ. Muốn an ủi, có khi con trâu đó bị cậu nuôi rối loạn tiêu hóa. Hắn khóc càng lớn tiếng hơn. Cái mồm chết tiệt của tôi nhìn hắn càng khóc càng nhập tâm. Tôi bỗng thấy khó xử. May mà nhà hàng phát loa thông báo giờ. Cắt ngang tiếng khóc của hắn. Hắn lau nước mắt, tự đứng dậy. Không còn sớm nữa. Tôi phải đi đưa bờ cờ sờ đây. Tôi không thể để anh ấy bị tổn thương. Tôi ôm một bụng cảm xúc không thể diễn tả mà về nhà. Tần Khoát chẳng hiểu bị cái gì. Lại lôi ra bộ đồ chiến đấu thanh long đính đá. Mang vớ màu xanh. Phối với đôi boots Chelsea bóng loáng. Cách phối đồ khiến người ta tối sầm mặt. Trong tay không biết cầm gì. Một chai nhỏ cứ đổ vào miệng. Tôi nghi hoặc, anh đang ăn gì vậy? Tần Khoát nhai nhai. Giọng buồn buồn, thuốc sâu. Loại ăn vào là chết luôn ấy. Anh đang điên cái gì vậy? Cuối cùng anh nói. Thuốc kích dục, ăn vào là GG nổ tung ấy. Tôi tiến lại gần kéo miệng anh ta ra không nhai nổi. Nhìn xuống chai nhỏ trong tay vitamin C. Tôi hỏi, anh sao vậy? Rõ ràng cảm thấy tâm trạng anh ta không đúng. Tôi ngồi xuống bên cạnh. Tần Khoát nghiêng đầu. Giọng nghẹn ngào. Tôi biết ngay. Phụ nữ mấy cô được rồi thì sẽ không trân trọng nữa. Anh em tôi nói chẳng sai chút nào. Chỉ có lúc tôi mất trí nhớ. Mới bị cô gái xấu xa như em lợi dụng. Bụng tôi suýt cười bật ra tiếng. Ánh mắt rơi lên điện thoại trên bàn trà. Một tấm ảnh tôi đưa khăn giấy cho huynh đệ anh ta. Hiển thị to tướng trên màn hình. Tần Khoát quay đầu chỉ vào ảnh tố cáo. Mới bao lâu đã tìm đàn ông mới rồi? Chẳng lẽ tôi không đủ đẹp không đủ giàu? Cơ bụng không đủ sờ đã tay sao? Tôi không quan tâm. Dù sao tôi cũng không còn là trai tân nữa, em phải chịu trách nhiệm. Gì mà kỳ cục vậy? Cổ họng tôi nghẹn lại một hơi. Im lặng nửa ngày. Tần Khoát bỗng hạ giọng. Ngữ khí không chắc chắn, không ly hôn được không? Anh làm nhỏ, em làm lớn. Tôi nhìn tấm ảnh. Lại liếc sang anh ta với vẻ khó nói nên lời. Anh không nhìn ra đấy là anh em của mình sao? Khóe mắt Tần Khoát treo giọt lệ nhỏ. Bỗng quay đầu lại. Chỉ nhìn thấy em đi, đâu có nhìn gã đàn ông kia trông thế nào. Em phải lòng anh em của anh rồi. Đừng nhắc tới anh em anh. Cho dù là cha anh tới cũng phải làm nhỏ. Đầu óc từ nhỏ sốt cao bị tổn thương. Đúng là đủ loại vấn đề. Ngọn lửa giận vừa lóe lên trong lòng. Khi thấy vẻ mặt ngốc nghếch kia, lập tức bị dập tắt. Tần Khoát vốn đã ngốc ngốc. Đâu phải mới biết hôm nay. Bên ngoài đều nói anh ta là nhị thập tộc. Thiếu gia hư hỏng được cha nuông chiều. Nhưng trong mắt tôi, anh ấy hiền lành, dễ thương, chân thành. Quan trọng nhất là có tiền, tiêu hết cho tôi. Sức cũng khỏe. Lúc dùng thật sự rất đã. Tôi nâng mặt anh ta lên. Cố gắng lờ đi. Bộ đồ chiến đấu thanh long trên người Tần Khoát buồn cười chết đi được. Nét mặt nghiêm túc, chỉ yêu em. Lại nhớ đến tên quân sư đầu óc cũng thiếu dây như anh ta. Những lời hắn từng nói. Anh ta từng nói yêu em chưa? Từng nói em đáng yêu chưa? Từng chủ động hôn em chưa? Tôi tiếp lời, anh còn rất đáng yêu. Mắt Tần Khoát sáng rực lên trong chớp mắt. Ánh nhìn mong chờ rơi lên môi tôi. Tôi khẽ hôn một cái. Giống như vừa ký một khế ước thần thánh. Giây sau không khí lập tức bị phá vỡ. Bởi vì Tần Khoát đột nhiên quỳ xuống. Vừa quỳ vừa rút ra chiếc dây xích dưới gầm bàn. Tuyệt quá, cuối cùng anh cũng có thể làm cún của vợ rồi. May mà trong nhà không có ai. Không thì tôi còn phải giải thích. Thật sự chưa từng học qua bùa chú. Tần Khoát úp mặt vào lòng bàn tay tôi. Gương mặt tràn đầy mê đắm. Dưới cổ áo vest hé mở. Cơ ngực lấp ló hiện lên đường cong quyến rũ. Cổ họng tôi khô rát. Thuận tay cầm lấy sợi dây. Dắt anh ta vào phòng ngủ nhẹ nhàng dỗ dành. Vậy để em xem. Cún con hầu hạ chủ nhân thế nào nhé. Điện thoại của Tần Khoát trên bàn rung vài cái. Huynh đệ, bạn gái cũ của tôi bảo tôi đưa bờ cờ sờ là cố ý giăng bẫy tôi. Cô ta muốn dùng nó với người mới. Chứ không phải không trân trọng tôi. Thì ra là chê tôi tư thế cứng nhắc nên mới tức giận. Cô ta yêu tôi chết đi được. Tôi gửi cho cậu cuốn sổ tay mới, xóa cái cũ đi. Tựa đề, vợ toàn năng phải học thuộc lòng. Vợ là trời. Vợ là đất. Vợ vì tôi mà chống trời đỡ đất. Không được mắng vợ. Không được cãi vợ. Không có vợ yêu đời thật thất bại. Cô ấy hôn tôi rồi. Môi cô ấy ngọt thật. Tay thơm quá tôi không kìm được mà sủa gâu gâu. Làm cún cho phụ nữ. Thật là chuyện tuyệt vời nhất trên đời. Tập ngoài của Khoát. Cha nói muốn sắp xếp đối tượng liên hôn cho tôi.
là con gái nhà họ Nghiêm, ngoan ngoãn nghe lời, sắc nước hương trời. Trong lòng tôi lập tức bốc lửa. Tôi không quan tâm là họ Nghiêm, họ Bạch, họ Lâm hay họ Giang. Cho dù là sắc nước hương trời, khuynh quốc khuynh thành, tôi tuyệt đối không cưới người mình không thích. Hơn nữa tôi đã có người mình thích, chỉ là tạm thời không biết tên người đó là gì. Trong đầu hiện lên một bóng dáng nhỏ nhắn mặc váy trắng. Cô ấy mỗi lần đều len lén chạy ra vườn sau ăn bánh ngọt, thích nhất là vị Việt quất. Mỗi lần thấy tôi, đôi mắt liền như dính chặt vào người tôi. Hừ, thiếu gia đẹp trai còn biết mình đẹp. Người bạn thân từ nhỏ thúc cùi trỏ vào vai tôi, nói bộ vest tôi mặc đẹp thật, có thể cho mượn mặc mấy hôm không? Sao lại không đẹp chứ? Đây là hàng đặt may cao cấp, người khác muốn mua còn không mua nổi. Tôi gật đầu. Chờ chút, là vest tôi đẹp hay tôi đẹp? Cô ấy nhìn tôi hay nhìn bộ vest? Tôi rơi vào trầm tư. Lần sau tham gia tiệc thương mại, tôi mặc bộ đồ hoạt hình quang dài. Cô gái ấy vẫn nhìn tôi. Đổi sang đồ Neza. Cô ấy vẫn nhìn tôi. Đổi sang đồ Tôn Ngộ Không. Cô ấy vẫn nhìn tôi. Xác nhận được là cô ấy thích nhìn tôi chứ không phải đồ. Trong lòng bất giác dâng lên niềm vui nhẹ. Đúng lúc tôi chuẩn bị, lần sau sẽ đến trước mặt cô ấy nói chuyện, cha tôi nhốt tôi lại trong nhà, mời một đống pháp sư đạo sĩ, kẻ thì nhảy múa trước mặt tôi, kẻ thì hát nước kỳ lạ lên người tôi. Cuối cùng những bộ đồ đầy màu sắc của tôi đều bị đốt sạch trong lò. Về sau, cuối cùng tôi cũng được đi dự tiệc trở lại, nhưng không còn thấy cô gái ấy nữa. Trong lòng thấy trống trải. Tôi không hiểu đó là cảm xúc gì. Từ nhỏ sốt cao từng hỏng đầu, nên đầu óc không được thông suốt. Tôi chạy đi hỏi người bạn thân. Cậu ta nghĩ một lúc rồi bảo đó gọi là thích. Thích sao? Nhưng tôi còn không biết tên cô ấy là gì. Thấy cha thực sự muốn tôi liên hôn. Cơn giận bốc lên. Tôi ngồi phịch xuống, ôm đầu định đập tường. Khi đó có giọng nói vang lên. Anh không cần tự đập đầu đâu. Chúng ta hủy hôn là được rồi. Khi tôi và cha cãi nhau đến căng thẳng, cánh cửa bị đẩy ra. Bóng dáng nhỏ nhắn quen thuộc lại một lần nữa xuất hiện trước mặt tôi. Cô ấy chớp đôi mắt tròn to, như có chút căng thẳng, đứng ở cạnh cửa cứ gãi lòng bàn tay mãi. Thì ra người liên hôn với tôi là cô ấy sao? Vừa nãy cô ấy nói gì nhỉ? Đừng đập đầu chết. Muốn cưới tôi ư? He he, không chết rồi. Vợ ơi anh đến đây. Cảm ơn cú tát của Tôn Ngộ Không. Suýt nữa bị vợ tương lai mê đến mơ hồ luôn. Bạn thân kiêm quân sư của tôi từng nói, gặp người mình thích phải nghiêm túc, phải điềm đạm. Cái vẻ lố lăng của tôi sẽ dọa cô ấy sợ. Phụ nữ lớn tuổi ghét mấy tên cú liếm. Phải giữ khoảng cách, không được trở thành món đồ chơi của phụ nữ. Nếu không sẽ bị họ vứt bỏ. Bởi vì bạn tôi, chính là vì làm đến độ dâng cả thân thể, mà cuối cùng vẫn bị chia tay. Nó nói khi chưa có cam kết chính thức từ phụ nữ, thì thân phận trai tân vô cùng quan trọng. Tôi hoàn hồn lại, nhìn người vợ trước mặt. Cô ấy lẩm bẩm gì đó tôi nghe không hiểu. Chỉ muốn hôn mà chưa cưới nên không dám. Vợ tôi lại né đi. Tôi thầm nhẩm lại. Cuốn sổ tay trai tân mà quân sư gửi. Phải đoan chính, phải giữ khoảng cách. Tôi ngẩng đầu ra vẻ phong độ. Vậy anh miễn cưỡng cưới em vậy. Nghiêm Nhiễm xấu hổ cúi đầu. Đúng là sức mạnh của ngôn từ. Kết hôn toàn tập. Miễn cưỡng thôi mà mệt ghê. Rõ ràng chỉ muốn mặc đồ đẹp cho vợ xem. Muốn ăn món vợ gắp. Muốn uống nước vợ rót. Nhưng nghĩ đến người anh em bị bỏ rơi. Ngày ngày ôm trai Wahaha say xỉn ở nhà. Lại dùng mình. Không được, dù có giả bộ cũng phải ôm được vợ ngủ. Giả bộ đến nhà vợ. Mặc bộ vest đen đính đá đắt nhất. Giả vờ lạnh lùng. Miễn cưỡng đến nhà em nên mặc đại thôi. Không phiền chứ. Vợ nói mặc gì cũng được. Ý là không thích bộ tôi đang mặc. May mà cốp sau xe còn có bộ khác. Kết quả em gái vợ nói tôi là quả thanh long. Nghĩ đến thể diện nhà vợ tôi nhịn không phản ứng. Sao lại nói tôi là trâu nước? Tôi chạy vào nhà vệ sinh khóc mèo một tiếng. Trâu nước xấu thế. Vợ chắc chắn không thích trâu nước. Tính đợi sau khi cưới, sẽ mặc đồ đẹp ở nhà cho vợ ngắm. Không ngờ vì lời thề độc từng phát, tôi thật sự bị xe tông bay. Không chết nhưng cũng chẳng khác chết là bao. Tôi mất trí nhớ, quên hết mọi người, chỉ nhớ mỗi vợ. Nhìn thấy cô ấy liền không nhịn được mà nhào tới liếm. Cơ thể vợ tôi bị tôi liếm sạch mọi ngóc ngách, ngay cả chân cũng thơm ngát. Tôi còn giả vờ yếu đuối để cô ấy tắm cho tôi, chỉ để vợ bị sắc đẹp của tôi quyến rũ. Sau đó cái gì cũng làm rồi. Tôi khôi phục trí nhớ. Lúc ấy tôi đang ra sức trên người vợ. Trời sập rồi sao tôi lại chủ động thế này? Lời quân sư dặn tôi quên sạch.
thậm chí còn xóa cả người đó luôn. Một khi có được rồi, chính là bắt đầu đếm ngược đến lúc mất đi. Ban ngày chạy đến nhà bạn thân, khóc hu hu cùng nó. Ban đêm ôm vợ ngủ, trong lòng lại rối bời. Cho đến khi có người gửi cho tôi một tấm ảnh. Vợ tôi đi ăn cùng người đàn ông khác. Lúc đó trời thật sự sập. Tôi nghĩ luôn đến lúc bị lôi đi làm thủ tục ly hôn. Từ nhỏ tới lớn tôi chưa từng yêu đương, cũng chưa từng nói chuyện với con gái. Vừa mở miệng họ đã hỏi tôi, hồi nhỏ có bị sốt cao không? Đúng là có. Sốt tới 42 độ còn không chết. Tôi vô cùng tự hào ngẩng đầu. Kết quả bị họ lườm nguýt. Càng không ai thèm để ý tới tôi. Tôi dường như luôn thiếu dây trong chuyện yêu đương. Không hiểu gì, chỉ biết dính lấy vợ. Người có kinh nghiệm tình trường duy nhất là bạn thân tôi. Thành quân sư tình cảm của tôi. Nó bảo tôi đừng hạ mình quá. Quan trọng nhất là giữ vững tiểu tình khoát. Thứ này một khi bị có được là sẽ bị vứt bỏ. Tôi cúi đầu phản bác, giảm. Rõ ràng là to lắm. Bị vợ vả một cái vào miệng. Vợ không cho tôi nói bậy. Anh đánh giám thơm ơi là thơm. Quân sư bảo mấy chuyện đó không quan trọng. Giữ vững giới hạn cuối cùng mới là cốt lõi. Giờ thì hay rồi. Giới hạn mất. Vợ cũng có vẻ sắp mất. Tôi lặng lẽ khóc. Trước khi vợ về nhà, tôi len lén lau nước mắt. Thay bộ chiến bào mà tôi thấy đẹp nhất. Gõ cửa ngại ngùng. Mong vợ hiểu lòng tôi. Vợ là người yêu tôi nhất. Cô ấy chỉ yêu mình tôi thôi. Làm cún của vợ là chuyện hạnh phúc nhất trên đời. Sau một trận hăng hái kịch liệt, vợ ném bộ đồ tôi mặc vào thùng rác. Nói xấu tới mức cuni mắt. Giây sau lại lôi ra khỏi thùng. Hỏi tôi bộ này bao nhiêu tiền. Ồ không ổn rồi. 7 con số hay 8 con số gì đó. Dùng thẻ của cha quẹt nên tôi không nhớ rõ. Vợ lặng lẽ treo bộ chiến bào thanh long vào tủ. Lạy 3 cái. Chỉ bảo tôi sau này đừng mặc nữa. Tôi gật đầu. Vợ nói gì cũng đúng. Đêm khuya tình đến cao trào. Vợ kéo tai tôi nói tôi ngốc nhất. Dễ thương nhất. Tôi nghĩ vợ mới là ngốc. Nói mấy lời như thế. Tôi đây không chiến tới sáng mới là lạ. Tối nay đừng mơ ngủ luôn đi. Mãi đến rất lâu sau này, tôi vẫn nhớ khoảnh khắc anh quỳ xuống, ôm lấy tôi, ngốc nghếch nói, anh chỉ muốn làm cún của em cả đời này. Tôi từng nghĩ, yêu một người đầu óc không bình thường như Tần Khoát là chuyện điên rồ nhất đời mình. Nhưng hóa ra, điều điên rồ ấy lại là may mắn lớn nhất tôi từng có. Anh ấy không hoàn hảo, hay nói đúng hơn là kỳ quặc từ trong ra ngoài. Nhưng anh ấy yêu tôi theo cách ngốc nghếch nhất, chân thành nhất, và cũng dai dẳng nhất. Sau bao nhiêu hiểu lầm, bao nhiêu lần miễn cưỡng, chúng tôi vẫn ở bên nhau. Không còn là miễn cưỡng cưới, mà là cam tâm tình nguyện yêu. Không còn là giữ khoảng cách, mà là dính lấy nhau không rời. Sau này, tôi hỏi anh, nếu được chọn lại, anh vẫn sẽ cưới em chứ? Anh gãi đầu, ánh mắt sáng rực, không cưới em, anh điên mất. Tôi cười, bởi vì tôi biết, dù anh có điên thật, tôi cũng vẫn chọn ở bên anh, mãi mãi. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.